Hello. Hello. Hi. Hi. Hello. How are you today? I'm happy. Happy thật không? Đó. Có. Sao bảo là hôm nay con về Bà chơi? Con vừa đi về rồi. Con vừa đi về à? Thế hôm nay có qua nhà thầy chơi không? Ôi chịu thầy ơi. Sao con chịu qua nhà bà tiện đường qua nhà thầy luôn. Nhà thầy ngay sát ấy. Nhá. Nhá. Ok không? Không. Không gì. Cái gì đấy? Không gì. Con muốn hát một bài hát không? Sing a song không? Quá. Ok nhá. Thầy ơi, sao màn hình thầy hình chữ nhật thế? Màn hình thầy không hình chữ nhật chứ chả là hình tròn. Không, nghĩa là nó hơi ấy. Nó hơi ấy à? Không như mọi ngày. Không như mọi ngày vậy chắc là nó biến thành ngọc diệp rồi, Không. đúng không? Nó biến Thầy làm cái gì vậy? thầy đang tìm có con muỗi nào không. Rồi, Thầy làm gì? bắt đầu nhá. Kỳ thầy. Put on your shoes, your shoes, your shoes. Put on your shoes, your shoes, your shoes. Put on your shoes, let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Put on your jacket, your jacket, your jacket. Put on your jacket, your jacket, your jacket. Put on your jacket, let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Put on your scarf, your scarf, your scarf. Put on your scarf, your scarf, your scarf. Put on your scarf, let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Put on your hat, your hat, your hat. Put on your hat, your hat, your hat. Put on your hat, let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up.
your jacket, your scarf, and your hat. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Every day, people juggle so many different tools just to get work done. A simple task turns into a time-consuming mess because work sprawl has scattered the tools and contexts we rely on. And the trend towards bundling software isn't addressing the root of the problem. The system's broken, and it's wasting our time. 8 years ago, we started ClickUp with a mission to save people time from switching between a bunch of different applications. But we knew the answer wasn't just bundling a bunch of tools together. We needed to rethink how software was built entirely. To solve Rồi. Welcome to con tắt mic kìa kìa. Pantado. Pantado Ngọc Diệp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Now repeat after me. Horse. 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 What does it mean? Phốt tắt hả? Horse là con gì? Phốt là con ngựa. Con ngựa. Là Phí Trường Ngọc Diệp. Câu muốn ghi lại không? Quên. Quay chứ thầy. Chẳng lẽ con không ghi lại? Ghi đi. Thầy ơi, con ghi xong rồi. Rồi. Hen. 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 What is mean? Hen con gà. Con gà. Gà gì? Con gà trống. Ui giời ơi. Con gà mái. Ghi vào vỡ. Ok. Ok. Xong. Thế con viết là con gà có được không? Không. Phải ghi là con gà mái. Thế con viết gà mái có được không? Được. Ok. Ok. Thế con viết xong rồi. Rồi. Tí nữa nhớ dơ vở lên cho thầy xem đấy. Ok thầy. Ok. Rooster. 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 What is mean? Con gà trống. Thầy chào đại dương. Rồi con gà trống. Con ghi vào luôn đi. Hen con gà mái. Rooster con gà trống. Và Phí Trường Ngọc Diệp là con gì?
Rooster. Rồi thì in không? Finish. Tao chưa in được đúng không? Đấy thầy, Tại sao cũng là gì mày? con gà trống đọc là gì? Rooster. Đúng tờ. Rooster. Rooster. Không tin hỏi anh Phí Trường Đại Dương kìa. Thầy con viết xong rồi. Biết thầy ạ. Không biết. Em chả Qua biết. là ngốc. Em Rooster. phải biết try. Goose. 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 Good. Goose. Goose. Good. Goose. What is mean? Con vịt. Là con vịt. Rồi. À, cái gì cơ thầy? Con ngỗng. Con gì à? Con Con gì ngỗng. cả? Con ngỗng Nhưng mà tiếng Anh là gì? là goose. Good. Goose. Good. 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 Con viết là good. Có được không? Goose. Goose. Còn ngỗng. Con ngỗng. Thấy con viết xong rồi. Xong rồi. Rồi. Donkey. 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 Đong thì cơ mà. Donkey. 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 What is mean? Donkey là con gì? Con lừa. Lừa. Rồi con ghi đi. Con lừa nó có đi lừa người khác không? Không. Sao không? Anh Đại Dương bảo có kìa. Có tin anh Đại Dương được không? Con viết xong rồi. Rồi. Donkey. Now circle our answer. Con gà mai. Con gà mai. Con gà mai. Con gà Con mai. gà mai. Con gà mai là con gà trông. Con gà trông là con ngọc diệp. Lâu. No. Yes. Yeah. Yes. Con gà trông là Trình Trình Ngọc Diệp. Đấy, ra sao rồi? Rồi, finish. Cái cuối đâu? Cái cuối của thầy đâu? Rồi, ok. Tạm ok la nhá. Ok. Ok nhá. Listen and see. Rooster. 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 Ra xong rồi. Rồi. Next. Goose. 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 No. Horse. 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 Donkey.
Donkey. Donkey. Con gà trống là con gà mái. Con gà mái biến thành ngọc diều. Okay, now we learn a new structure. What animal is it? What animal is it? What animal is it? Nghĩa là thầy hỏi đây là con gì á? Đúng rồi. Đây là con gì? Đúng rồi. It's here. It It's is here. Hoặc là it's a. It's a. it's a Ừ. it's a hen. Rồi. What animal is it? Nói đi. What animal is it? It is hen. It's a hen. It is hen. Yes. It is a. It is a. Yes, it's a. Yes, it is. No, it isn't. No, it isn't. Rồi, next. He is a hen. It A hen. no. No. No, I don't. No gì? No, it isn't. No, isn't. No, it Con quên á. isn't. Con ghi lại à? Không. Mấy con đang làm. Rồi, xong chưa? Thầy qua nhá. Thầy qua nhá Diệp Thầy ơi. nói gì đó? Thầy Phải qua viết à nhá. thầy? Không. Phải viết á? Không. Không cần viết cũng được. Thầy qua nhá. Ok. Okay. Look and answer. Yeah, it is a horse. Yes. Yes, it. Yeah. Yes. Yeah. Yes, it's. Yes, it. Chill. No, it isn't. Con này có là con gì? Con này là con ngựa. Con này là con ngựa. Con này là con lừa mà. Ngựa. Ơ. Chết rồi, Ngọc Diệp bị tào lao rồi. It is a rooster. It a rooster. It is a rooster. Trả lời đi. It is a rooster. Yes. Yes, it. Yes. Yes. Yes gì quên rồi. No, it isn't thì là yes, yes gì? Cười ấy nhỉ? Thầy cho con nói lâu với yes luôn đi. Yes gì đây? Yes, it is. Yes, it is. Thôi chắc là con ghi vào vở đi. Thấy kỳ này kèo này không ổn rồi. Không, con nhớ rồi. Rồi ghi 2. Và phí trừ Ngọc Diệp và nãy giờ bà cứ quên quải. Chết tôi. Có thế nghĩa là con phải ghi cái kia. Con ghi 2 cái mà thầy khoanh đi. Thầy khoanh Ghi 2 cái nào? thầy khoanh cái gì con ghi cái đấy. Con phải ghi 2 cái này á. Đúng rồi. Nhưng trừ cái này ra. Ok liền. Thầy ơi, ở bên thầy có mưa không? Bên thầy đang có mưa sao băng. Thế bên thầy năm nào là mưa đá? Năm bao nhiêu mưa đá?
Năm Ngọc Diệp trước công nguyên. Thầy, ghi cả cái câu hỏi à? Đúng rồi. Thầy có trẻ con đến chơi à? Nhà thầy có một bạn tên là Diệp Ngọc và bạn Dương Đại. Có bạn đấy đâu? Có chứ. Đấy đâu? Bạn ấy đang chơi Six Seven ở dưới nhà thầy kìa. Bạn ấy hay nói cái gì mà câu cá vạn cân xong rồi tứ tượng gì đấy. Thì Thầy, ghi cả cái này à? đúng rồi, ghi hết luôn. Thầy khoanh cái gì con ghi cái đấy. Cả cái này. Ok, Ghi hết. Ok nhá. được luôn. Ghi. Ghi nhanh lên Thầy vào. ơi, Và rất là mất. chữ này là chữ này là chữ gì? Chữ nào? Chữ này, Đấy, ghi đi. chữ này là chữ gì thầy? Ít y. Đây, chữ Y á. Ít y. Đó là cái chữ A. Nhưng mà đọc tiếng Việt là gì ấy thầy? Chữ y á. Y nhún. Chữ đó là chữ Ngọc Diệp biến thành. Chữ đó tên là Phí Trường Ngọc Diệp. Con là phí một tiền. Đâu? Con tên là Phí Trường Ngọc Diệp. Thì không thể viết đọc tên à? Sao mà biết được chứ? Đúng là đọc tưởng. Thế thầy một buổi học thầy thì phải mất bao nhiêu tiền? Một buổi học thầy mất 20.000 đô la. Các không tin. Sao không tin? Không tin được. Mỗi lần con học thầy con phải đưa thầy một cái con Rolls Royce và hoặc là Lamborghini. Thế tí nữa con sẽ đưa bằng ảnh nhé. Không. Vì nhà con chỉ có mô hình thôi. Không. Không chơi. Chẳng thèm trả. Con cứ học mà con cứ học thôi. Con chẳng trả tiền. Không. Làm sao mà được? Con có thể được. Không. Rồi xong chưa? Ghi xong dơ bỏ lên cho thầy xem. Con sắp xong rồi. Sắp xong thật không? Đây con xong rồi. Không. Sao mà tối chứ? Đây thôi. Rồi ok. Với cả bên này nữa. Đâu? À rồi, ZXY nối even rồi, ok, giỏi. Rồi, thầy hỏi lại này, is a rooster. Is a rooster. Yeah. Yes, it is. ZXY. Yes, it is. He is a good. Oh.
No gì? No gì? No it gì? No it isn't. No it isn't, chính xác. Nhớ nhá. Không nhớ là hỏi An Đại Dương. Cái gì không nhớ là hỏi An Đại Dương mà cho thầy. It is a hen. It is a hen. Yes, it is. Yes, it is. Rồi. It is a goose. It is a goose. Yes, it is. Yes, it is. Giỏi quá. Ủa mà khoan, con này goose mà. What animal is it? Bắt đầu là con hài gì nha. What animal is it? Con lợn nó thấy. Để con tìm đấy. Con heo. Con heo là pig. Biết rồi. Pig. Đầm. Ghi mà vợ ơi. Con đọc nhầm. Đọc nhầm thật không? Thiệt. Tạm tha cho đấy. It is a goat. Đây là con gì thầy? It is a Đây goat. con trường. Có phải không? Chữ thôi con không nhớ ra con gì. It is a goat, yes or no đây? What? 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 Yet. Yet it is. Yes, it is. Rồi. What animal is it? Hot. Is it a It is a hot. Is it a horse? Thầy, năm nay thầy bao nhiêu tuổi? Năm nay thầy hơn anh Đại Dương 2 tuổi. Thầy mới có 13 tuổi ha. Đúng rồi. Rất chẳng tin. Hôm nay thầy hơn anh Đại Dương có 2 tuổi thôi. Rồi. It is a donkey. It is a donkey. Lâu. Đây. It is a donkey kìa. Lâu. Yes or no? Yes or no đây? Lâu. No gì? Lâu it isn't. No, it isn't. What animal is it? Hen. It's a. It is hen. Yeah, hen. Rồi, hôm nay chúng ta đã học những con gì? Horse. Học ngựa, con gà mái, con gà trống, con ngỗng. Con học bằng tiếng Việt à? Sao con giỏi thế? Goat. Horse. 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 Next. Hen. Hen. Root. Root gì? Rooster. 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 Yeah, rooster. Donkey. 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 Cấu trúc hôm nay học chúng ta là E is a. It Yet it low isn't. Yes, it is. No, it isn't. No, it isn't. Bây giờ là lúc làm bài tập về nhà hay là con muốn học bài mới? Hả? Hôm
làm cái gì? Làm gì có vụ không làm cái gì? Thì làm bài tập. Làm bài tập á. Thầy hỏi cho vui rồi, thầy mở bài mới rồi. Welcome to nhá. No. Sao no? Dịp là Dịp thích học bài mới lắm chứ. Sao no? Toán với tiếng Việt con phải thích học bài mới với tập làm văn. Chứ Ừ. bây giờ thì khỏi em đi thầy ơi. Bây giờ có Tiếng tiếng Anh. Tiếng Anh thì con chịu rồi, tiếng Anh con học ngốc lắm. Con học dốt lắm. Dốt đâu mà dốt, học giỏi lắm luôn ấy. Học giỏi như này thầy cho thi Trung học phổ thông quốc gia tiếng Anh luôn. Ôi con không cần đâu. Con cần lắm, thầy biết là con rất thích. Thầy quý. Diệp rất thích thầy ạ. Đấy, thấy chưa? Rồi anh trai còn nói đấy. Nhưng mà không dám nói mà. Đi ơi, làm gì thích đâu. Không dám nói ra. Now can you march? Thích nhưng không dám nói ra. Yeah. You come to my little girl. You can số có xong rồi. Ona correct but you missing one thing. Còn cái ở giữa này đâu? Con vứt đi đâu rồi? Thầy ơi, không có bài tiếp theo à? Anh nhớ vùng quê. Sao em ở vùng quê? Sao em ở trên Sài Gòn mà. Đâu, con ở Lào Cai mà. Lào Cai đâu, con ở Bắc Bling. Bắc Bling vốn trọng trứ tình. Nón quai thao dịp đội ở sân đỉnh. Mấy anh em quay đầu cũng định. Mà các sân chơi gọi là Bắc Bling Bling. Cùng với cô những học Có bao nhiêu khó muốn lên thành phố, nhưng phải cô xa cho được anh luôn lo thế rồi gặp em. Vâng. Con xong rồi. Thầy có thích rách 97 không? Thì thầy vẫn hay con gọi là con là Trịnh Trần Ngọc Diệp với Trịnh Trần Đại Dương đây. Con hỏi thầy có thích rách 97 không ấy? Chắc là hơi hơi. Kẻ bỏ con mạnh nhất lịch sử mà. Thế là gì cơ?
Rồi, còn cái số 5 này. Cái phụ nhiều kho đó. Kho không để thầy cô. Nhưng phải cô ta cho được luôn là thế rồi gặp em. Nhưng vụn vỡ ra. À thế thầy Thầy đấy. có thích nghe bài Jack 97 không? Bài gì tên là Jack 97? Bài bài gì nhở? Bài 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 Phí Trường Đại Dương á. Thiên lý ơi không? Thiên lý ơi á. Ý giời ơi, sợ lắm. Con bật cho thầy nghe luôn. Thôi thôi thôi. Thầy nghe xong tối thầy nằm mơ mất. Không, con xem vào luôn. Không. Là bài đi sắp xong rồi kìa. Ê, còn bài gì đâu thầy? Từ từ đợi thầy xíu nha. Thầy mở Thầy cái. ơi, cái này thì thôi, con không muốn viết đâu, viết lâu chết đi được. Ôi giời ơi. Vì Phải sao cọc giảm cắt hoài mà không giảm? phải viết thì mà bụng Ngọc Diệp mới luôn no chứ. Vì sao tập giảm cân hoài mà không giảm? Bởi vì Phí Trường Ngọc Diệp muốn cho bụng anh luôn no. Rồi. Con một tí nhé. Không. Con lại đi mở nhạc chứ gì. Con trắng mở. Con không mở chứ con làm gì. Con không cần nói điêu đâu, thầy không tin. Nào ghi đi. Cho con đọc từng chữ đi thầy. Không được, Việt của con phải là yes it is, no it isn't. Cho thầy. Nhá. Nhưng viết cái này lâu lắm. Nhanh lắm luôn. Nhanh cực kỳ luôn. Em Con phải viết yes it is, no it isn't cho thầy. Anh Đại Dương anh còn biết làm bài này cơ mà. It's a horse. Con mà thử làm sai nhá. Thầy cho Ngọc Diệp bụng Ngọc Diệp luôn no luôn. Ok không? thầy không thể cho được. Thầy cho được hết. Thầy luôn đi. Thầy cho được hết. Để cho bụng Ngọc Diệp luôn no. Thầy con không cho cái dấu phẩy ở trên được. Thì con cứ ghi là no it is not thôi. No it is not. Để cho bụng Diệp luôn no. Phải cho nghèo khó đó. Hoa mimosa. Nhau nhau nhau. Thiên lý ơi, có phải ở đây không? Xong rồi. Mưa rông nêu đơn nắng em. Rooster kia. Thiên lý Diệp, có phải Diệp có muốn làm bài này không? Có phải ngày Diệp mưa rông chẳng thèm làm bài nào? Nhanh lên. Number 2 is a rooster. Thầy con viết hơi dài. Không, bài này là bài Thiên lý ơi á. Thiên lý ơi. Nhanh lên viết, nhanh lên. Yes it is, no it isn't thôi mà. Không thầy qua bài mới nhá, không nhanh thầy qua bài mới đấy. Rồi nhanh nhanh nhanh. Biết rồi. Nhưng mà Nhanh nó nhá. Tốc hành lên nhá, không nhanh là thầy cho qua bài mới đấy. Thầy biết rồi. Biết là Phí Trường Ngọc Diệp là rất lười.
Lười như bà Diệp á. Tiền ý. No, it's not. Nhưng nên không thành thiên lý ơi mất. Yes, it is. Thôi con xong rồi. Anh kéo Rồi, xuống đi. kéo xuống. Rồi, câu số 5 là câu cúng cùi của ngày hôm nay. Nếu mà làm sai, con sẽ phải làm lại 10 lần. Con làm rất cẩn thận rồi. Con đã rất cẩn thận nhé. No, it isn't. Nhưng nên không thành thiên lý ơi mất. Con xong rồi. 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 Remix này hay chứ thầy. Không, thì đùa đấy. Rồi, circle the difference between two pictures. Tìm cho thầy điểm khác biệt giữa hai bức tranh. Thầy cái này dễ rồi. Nhanh đi, dễ thì nhanh đi. Này thì tôi còn. Thế có mấy điểm khác biệt đấy thầy? Ở đây á, có tổng cộng là 6 điểm khác. Con tìm hết rồi. Con chờ. Chà là léo, chà là là. Rồi. So our lesson today is end. Bye bye, see you next time. Bye teacher. Bye bye Ngọc Diệp nhua.